Meta thay đổi mạnh mẽ trong bản 1.4.2, Vayne lên ngôi và đao phủ hết thời. Mới đây, những thay đổi mới nhất trong bản cập nhật 1.4.2 đã được cộng đồng game thủ trải nghiệm và hình thành một meta mới. Trong đó có bao gồm việc nhiều đội hình mạnh mẽ hơn, yếu ớt hơn hoặc đơn giản là đứng im trong meta vì những thay đổi trong bản cập nhật 1.4.2. Những đội hình mới vươn lên hàng đầu meta. Vayne tiên phong Reroll, Viga Reroll, Shaco Reroll, Z thần pháp, Aphelios tiên phong. Những đội hình không thay đổi hoặc ít bị ảnh hưởng nhất. Twisted Fate, Reroll, Vayne Reroll, 7 quỷ đường phố, quân sư Flex, Jerry công nghệ cao. Những đội hình hết thời. Chiến đội Flex, Fiddlesticks đấu sĩ, Rengar Reroll, Rengar đao phủ, Mid Fortune cơ điện. Trong danh sách này, có thể thấy một loạt đội hình Reroll đang vươn lên trong meta hiện tại, vậy nên thời gian sắp tới những lõi nâng cấp roll sẽ rất được ưa chuộng. Đồng thời người chơi cũng phải lựa chọn những đội hình chính xác nếu không muốn bị out meta và mất điểm răng.